Oh, but my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, you didn't want to put that how you doing. When he came in, he said there's a lot of girls I can do it, but I can't wait. I'll do him forever in a minute. That's on my night. And Tyler says he got Milo in him. He got me feeling like ooh. I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh na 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 na. What is up Kardashians? Mình là Kardashian Sam đây. Và hôm nay trong video này mình sẽ tái tạo slime của những slimer nổi tiếng ở Việt Nam. Yeah! Ok. Thì video này mình có ý tưởng, mình không biết, mình có ý tưởng từ bạn Choco Slime. Thì mình sẽ bỏ video của bạn ấy ở dưới. Rồi các bạn đừng có nhớ chào mọi haters. Thì video trước mấy bạn nghĩ là mình chọn mắt của mình lên, nhưng mà mình không có chọn lên đâu. Mấy bạn cứ nghĩ vậy, kỳ thế. Ok, thì đây là mắt chọn lên của mình. Xin chào các bạn, mình là Kardashian Sammy đây. Và cái này là mắt không có chọn lên của mình. Xin chào các bạn, mình là Kardashian Sammy đây. Ok, thì mình không có chọn mắt lên nhá. Thì mấy bạn nói mình chọn mắt lên. Mình bắt đầu thôi. Slime đầu tiên mình sẽ tái tạo là từ Piggy Slime 18. Thì cái slime này tên là Zesty Lemon Berry Jelly Chunk. Tên dài rất là dài nhưng mà mình đang, đó là Clear Slime. Ok, thì trước mình sẽ làm Clear Slime rồi mình bỏ mấy cái Jelly Cube vào. Rồi màu này màu hồng đỏ thì mình chỉ bỏ màu hồng. Và có kim tuyến và xốp màu vàng. Ta-da! Đây là slime của mình mà mình tái tạo từ Piggy Slime. Đây là slime của Piggy Slime. Thì của mình với của anh Piggy Slime cũng hơi giống nhau đúng không? Nhưng mà mình không có nhiều kim tuyến như anh ấy. Ok, nó hơi cũng giống đó. Cũng giống đúng không? Hơi giống thôi. Slime tiếp theo mình tái tạo là từ Kiki Waka. Ok, thì mình có cái đấy rồi mình sắp đi Color Me Run thì mình có cái đấy. Ok, thì cái slime này á, mình không có nhớ cái màu á, thì nó hơi nó không có giống tí nào hết, chỉ có cái kim tuyến không, cái cốm trái tim nó giống thôi. Nhưng mà cái này nó hơi nâu quá, của Kiki Waka nó màu hồng hơn. Cái này là của Kiki Waka, các bạn thấy là nó không có giống nhau. Của mình nó sai là sai, mình sắp chết rồi, xấu hổ quá. Trời ơi, như thế nào, mình mù mắt rồi. Mình quên nói cái slime này tên là Pink Sugar Cookie. Slime tiếp theo là của Bibo Miko. Ok, thì mình chọn cái slime tên, nó không có tên, nó chỉ có cái emoji trái chanh thôi. Để làm slime này các bạn chỉ cần slime trong và mấy cái hạt sushi như vậy nè. Ok, đây là sản phẩm mà mình làm. Thì nó cũng giống đúng không? Ok, slime này hơi dễ thì nó giống. Cái này là của Bibo Miko. Ok, thấy bạn này làm rất là giỏi hơn mình gấp 100 lần luôn. Ok, cái này là của mình.
Thấy chưa, nó không có tốt bằng nhưng mà nó vẫn giống. Slime cuối cùng mình sẽ tái tạo là của Jenny Slimy. Ok, thì mình sẽ tái tạo slime Koi Milk Tea của Jenny Slimy tại vì mình rất là thích Koi. Ok. Thì slime này bạn thấy là có màu nâu nhạt và có mấy cái hạt xốp màu vàng để cho nó giống như cái trân châu của cái trà sữa Koi. Cái này là của Jenny thì mình nghĩ là nó cũng giống nhưng mà mình bỏ hơi nhiều xốp quá, nhưng mà không sao. Không có sao hết. Ok, đây của mình. Ok, thì của Jenny nó hơi nhạt hơn nhưng mà không sao. Thì slime này mình mới làm thì nó chưa có glossy lắm, thì nó sẽ không có đẹp như Jenny. Và mình cũng bỏ nó vào trong cái hộp của Jenny thì nó giống nhau. Cảm ơn các bạn đã xem hết video của mình. Nếu bạn thích thì bạn bấm ký like và đăng ký channel của mình nhé. Bye.